Thả thính là flirt with somebody. Flirt with somebody là thả thính. I'm flirting with you. Do you love me? Mình đang thả thính mấy bạn nè. Mấy bạn có yêu mình không? I'm flirting with you. Do you love me? Mấy bạn yêu mình thì follow mình để học tiếng Anh nha. Cái đồ giàu đổi bạn sang đổi vợ có mới nói cũ. Tiếng Anh là new one in, old one out. New one in, old one out. New one in, old one out. Scream là hét. Scream là hét. Ice cream fun, ice cream là hét lên thèm ăn kem. Ice cream fun, ice cream. Ice cream fun, ice cream. Tôi đã nói bao nhiêu lần rồi là đi ra đường thấy gái không có được ngắm. Ông cũng hứa với tôi là ông không có liếc gái rồi mà. Trứng nào tật nấy là sao? Trứng nào tật nấy, tiếng Anh là who rings will ring again. Trứng nào tật nấy, who rings will ring again. Who rings will ring again là trứng nào tật nấy. Xưa đó, ông hay chê tôi nghèo chứ gì? Chê tôi là phụ hồ nghèo. Bây giờ đó, tôi lên thợ chính rồi nha. Sông có khúc, người có lúc. Tiếng Anh là every day is not Sunday. Đâu phải ngày nào cũng là ngày Chủ nhật đâu, đúng không? Every day is not Sunday. Là sông có khúc, người có lúc. Nó được sinh ra là giàu từ trong trứng đó nha. Con bé nó sinh ra giàu từ trong trứng nha. Tiếng Anh nói là she was born with a silver spoon in her mouth. She was born with a silver spoon in her mouth. Có nghĩa là giàu từ trong trứng hoặc sinh ra là đã được bọc điều rồi. She was born with a silver spoon in her mouth. Ở Úc đó, các bác sĩ người ta đang kêu gọi người dân ở nhà đi, đừng có đi ra ngoài đường. Người ta kêu gọi như vậy nè: we stay work for you, you stay home for us. We stay work for you, you stay home for us. Dịch ra tiếng Việt mấy bạn biết nói là gì không? Lại mấy cậu mấy mợ ở nhà giùm con. Để Mị nói cho mà nghe. Tiếng Anh là let me tell you this. Thấy My với Mị giống nhau không? Thấy tiếng Anh với tiếng Việt giống nhau không? Vậy thấy nói tiếng Anh dễ không? Tiếng Anh dễ, nói tiếng Anh dễ thì lo mà học đi. Các cháu ạ, hôm nay bà sẽ chỉ cho các cháu biết các cháu ạ. Nói trong tiếng Anh đó chính là my dear kids, các cháu ạ.